Lỗi điều áp trên máy bay khiến hành khách thủng màng nhĩ, chảy máu mũi. Nhiều hành khách trên máy bay của hãng Delta Airlines trải qua sự cố tồi tệ vì gặp lỗi điều áp trong khoang khi bay từ thành phố Salt Lake, Utah đến Portland, Oregon, Mỹ gây chảy máu mũi, thậm chí thủng màng nhĩ. Người phát ngôn của Delta cho biết, chúng tôi chân thành xin lỗi hành khách về trải nghiệm của họ trên chuyến bay 1203 vào ngày 15 tháng 9. Phi hành đoàn đã làm theo các thủ tục để quay trở lại sân bay, nơi các đội của chúng tôi trên mặt đất hỗ trợ hành khách những nhu cầu trước mắt của họ. Hãng hàng không cho biết các kỹ thuật viên của Delta đã khắc phục vấn đề về áp suất trên máy bay và máy bay đã được đưa trở lại hoạt động vào ngày hôm sau. Nguồn trích từ báo Lao động.